Vào một đêm tuyết rơi với nhiệt độ âm 30 độ C, một con mèo hoang đến một gia đình để xin thức ăn. Chủ nhà nhiệt tình mời nó vào, nhưng mèo con hiểu chuyện vừa bước chân vào cửa, lại lập tức thu chân lại, nhìn môi trường ấm áp và thoải mái trong nhà. Ánh mắt mèo con ánh lên sự mất mát và ngưỡng mộ khó hiểu, có lẽ là lo lắng mình sẽ làm bẩn thảm sạch trong nhà. Nó luôn ngồi ở bên ngoài cửa, không chịu đi vào. Chủ nhà nhìn ra sự bất an và sợ hãi trong lòng nó. Thế là anh lấy thức ăn ra để dụ nó vào. Con mèo đói sau khi nhìn thấy thức ăn, liền xông tới ăn ngon lành. Sau khi xác định rằng không còn đồ ăn thừa trên mặt đất, nó mới chậm rãi lui về phía cửa. Có thể nhìn ra lúc này nó vừa đói vừa đáng thương. Mặc dù đôi mắt đầy khao khát thức ăn và sự ấm áp, nhưng cơ thể cứng đầu của nó, dù thế nào cũng không chịu bước vào cửa. Những ngày lang thang vất vả, cuộc sống màn trời chiếu đất, cũng không khiến nó quên đi lịch sự và sự tôn trọng cơ bản. Để xua tan nỗi lo của chú mèo, chàng trai đành phải đi tới cửa để thử làm thân với nó. Cũng không biết làm sao nó có thể sống được trong thời tiết lạnh giá này, nhiệt độ âm tới vài chục độ C. Đây là một thử thách lớn cho mọi loài động hoang. Con mèo nhận thức ăn từ tay chàng trai, đồng thời dùng ánh mắt khao khát nhìn vào trong nhà. Mặc dù không từ chối thức ăn của chàng trai, nhưng mỗi lần ăn xong nó lại lùi ra ngoài cửa. Thấy cảnh này, trong lòng chàng trai không khỏi đau xót. Anh không kìm được đưa tay xoa xoa đầu mèo con. Điều bất ngờ là chú mèo không hề né tránh, ánh mắt nó dán chặt vào người trước mặt, giống như đang khẩn cầu chủ nhà thu nhận chính mình. Qua quan sát, chàng trai cũng nhận ra ý đồ của nó. Anh thản nhiên nói một câu: nếu mày muốn ở lại thì hãy đi qua đây. Kỳ lạ là thế mà con mèo lại nghe hiểu. Một lát sau, nó lấy hết dũng khí bước vào căn nhà xa lạ, được sự cho phép của chàng trai, nhưng nó vẫn có vẻ rất thận trọng. Nó cẩn thận quan sát chung quanh, dường như có vẻ không dám tin nó cũng có thể có một ngôi nhà ấm áp như vậy. Có vẻ như chú mèo đang rất đói. Chàng trai lập tức chuẩn bị cho nó một bát thức ăn lớn. Sau khi ăn uống no nê, chàng trai lại chuẩn bị cho nó một cái ổ. Chú mèo không ngừng dụi trong lòng bàn tay chàng trai, dường như đang dùng cách này để bày tỏ sự biết ơn của mình. Có lẽ đây là đêm hạnh phúc nhất của nó sau nhiều ngày lang thang. Sáng sớm hôm sau, chàng trai đánh thức chú mèo. Chú mèo mơ màng, như còn đắm chìm trong mộng đẹp của ngày hôm qua. Nó uể oải nằm trên sofa thật lâu không muốn đứng dậy. Nó đã quen với cảnh màn trời chiếu đất, lần đầu tiên cảm nhận được cảm giác có nhà lại tuyệt vời như thế. Vài ngày sau khi được nhận nuôi, chú mèo luôn thích ở một mình trong chiếc tổ nhỏ được chàng trai chuẩn bị chu đáo. Không biết là nó đang nhớ lại những ngày lang thang trước đây, hay đang mơ về tương lai tươi đẹp. Bộ dạng hiểu chuyện của mèo con quả thực làm cho người ta đau lòng. Chàng trai rất lo lắng cho sức khỏe của nó, vì thế quyết định đưa nó đến bệnh viện thú y tiến hành kiểm tra. Sau một loạt các cuộc kiểm tra, bác sĩ cho biết cơ thể của nó bình thường, nhưng từ khi về đến nhà, thỉnh thoảng nó lại nhìn chằm chằm chàng trai, hình như rất lo lắng chàng trai sẽ không cần mình nữa. Bất kể chàng trai đi đâu, nó đều lẽo đẽo đi theo sau. Với sự xuất hiện của mèo con, cuộc sống bình yên của chàng trai cũng bớt cô đơn hơn. Khi chàng trai cảm thấy buồn chán, chú mèo sẽ ngay lập tức xuất hiện trước mặt anh, giống như duyên phận đã được định trước từ lâu. Hai tâm hồn cô đơn chữa lành cho nhau. Theo thời gian, tính tình của chú mèo cũng dần thay đổi. Chàng trai đặt tên cho nó là Nắng Ấm. Anh muốn phần đời còn lại của mèo con tràn ngập nắng ấm, không còn lạnh lẽo và đói khát nữa. Mỗi năm có hơn 60% mèo hoang không thể qua được mùa đông dài giá rét. Sự sống còn của chúng khó khăn hơn chúng ta nghĩ rất nhiều. Những hành động nhỏ bé của chúng ta đối với động vật hoang có thể tạo nên một cuộc sống mới. Tôi rất thích một câu nói trên mạng: sự lương thiện của bạn sẽ trở thành ánh mặt trời chói lọi nhất trong mùa đông giá rét. Trong mùa đông ấm áp sau này, sẽ soi sáng suốt cuộc đời bạn. Bà cụ nói con chó này sắp đi rồi. Bà vừa trải lông cho nó, vừa lặng lẽ rơi nước mắt. Bà nói Sandy đã ở bên họ 10 năm rồi, nhìn thấy nó chỉ còn chút hơi thở cuối cùng. Trong lòng bà cảm thấy vô cùng khó chịu. Chú chó đưa chân ra an ủi bà cụ đừng buồn. Ông cụ nói 1 năm trước nó có một khối u nhỏ. Hiện tại cơ thể của chú chó bắt đầu xấu đi. Những khối u lớn nhỏ bao phủ khắp cơ thể nó, cái to nhất treo trên người nó như một quả bí ngô. Mặc dù ông cụ kiên nhẫn lau chùi cho nó mỗi ngày, nhưng cũng không giúp ích được gì. Không thể tưởng tượng được chú chó đã phải chịu đựng nỗi đau lớn như thế nào. Chú chó mất đi sức sống như xưa. Nó nằm trong nhà, không ăn, không uống. Trong ánh mắt nó tràn ngập nỗi buồn, trên mặt không có nổi một nụ cười. Ông cụ nói, cũng từng đưa chú chó đến phòng khám thú y ở thị trấn để chữa trị. Nhưng bác sĩ nói họ không thể giúp gì được, vì gia đình khó khăn, không có điều kiện đưa nó đến bệnh viện lớn. Nghĩ đến đây, ông bà cụ rất buồn. Chú chó hiểu chuyện thấy ông cụ đau lòng như thế, luôn đưa chân ra để an ủi ông, giúp ông khỏi buồn. Cảnh tượng này thật đau lòng. Mấy ngày nay chú chó không ăn được, ông cụ bưng thức ăn đến trước mặt nó, nhưng cơ thể đau ốm lâu ngày đã hành hạ khiến chú chó không thể ăn gì được. Vì thế bà cụ đích thân xuống bếp hầm một nồi canh xương lớn, đem nước hầm dinh dưỡng đến trước mặt nó. Con chó đã có thể ăn một chút, nhưng cơ thể nó đang ngày càng tệ hơn. Chú chó nằm bất lực trên đất, lặng lẽ chờ đợi sự chia ly.
Hai người già chỉ có thể trơ mắt nhìn chú chó bị tra tấn bởi bệnh tật, nhưng lại bất lực, vì vậy chương trình đã mời bác sĩ thú y đến. Kiểm tra sức khỏe ban đầu cho thấy, khối u lớn nhất đạt đường kính hơn 20 cm. Vẻ mặt bác sĩ rất nghiêm trọng, cần cho nó đến bệnh viện càng sớm càng tốt, liệu chữa trị có giúp bệnh của chú chó tốt hơn. Theo sự sắp xếp của tổ chương trình, mọi người lập tức quyết định đưa nó đến bệnh viện lớn chữa trị. Không ngờ trước khi đi chú chó không chịu ra khỏi nhà. Nó căn bản không muốn rời khỏi căn nhà này, có lẽ nó sợ một khi nó rời đi sẽ không thể quay về nữa. Cùng với sự đồng hành của ông bà, chú chó cuối cùng vẫn đi trên con đường lên thị trấn. Sandy nhìn ra ngoài cửa sổ, ước gì nó còn có thể ở bên cạnh ông bà thêm vài năm nữa. Bởi vì đường xá xa xôi, đến bệnh viện thì trời đã tối. Bác sĩ nói tình trạng của chú chó rất nghiêm trọng, cần phẫu thuật ngay để loại bỏ khối u lớn nhất của Sandy, bởi vì chú chó đã lớn tuổi, không thể sử dụng thuốc gây tê khi phẫu thuật, chỉ có thể dùng thuốc an thần để giữ cho nó khỏi giãy giụa. Ông cụ ở bên cạnh Sandy, dùng tay vuốt ve đầu nó và luôn miệng nói chuyện cùng nó để xoa dịu cảm xúc của nó, nhưng Sandy vẫn đau và co giật. Bà cụ đứng ở cửa nhìn nó vô cùng đau lòng. Ông cụ không thể nhìn được nữa. Ca phẫu thuật kéo dài rất lâu, nhưng chú chó vẫn mạnh mẽ chịu đựng cơn đau, từ đầu đến cuối không hề kêu lên tiếng nào. Sau nhiều giờ nỗ lực của bác sĩ, rất nhanh chú chó đã có thể đi lại, bước chân của nó đã nhẹ nhàng hơn. Chú chó đi đến trước mặt ông cụ xoa đầu nó. Sandy đúng là một cậu bé dũng cảm, mạnh mẽ. Lúc này chú chó đã lấy lại hy vọng sống, nó lộ rõ niềm vui đã lâu không thấy. Nhưng mọi chuyện không đơn giản như trong tưởng tượng. Mặc dù khối u lớn nhất đã được loại bỏ, nhưng trên người nó vẫn còn rất nhiều khối u, còn phải chờ kết quả xét nghiệm. Nhưng ông trời chớ trêu thay, mới được mấy ngày, Sandy lại ngã xuống, nước mắt nó lại chảy ra. Kết quả kiểm tra rất tệ, các khối u ác tính đã lan khắp cơ thể nó từ lâu. Ông cụ nghe được tin dữ này không biết phải làm sao. Mặc dù đã sớm chuẩn bị tâm lý, nhưng thật khó để chấp nhận kết quả này. Hai người già đứng trước mặt chú chó, nước mắt lã chã rơi. Chú chó dựa vào vòng tay của ông cụ, trên mặt tràn ngập nỗi buồn. Có lẽ nó biết mình không còn nhiều thời gian nữa. Nó rúc vào lòng ông cụ khóc nức nở. Chú chó thường xuyên bị đau nhức toàn thân, nhưng nó vẫn cố nén đau đớn, không bao giờ kêu lên, bởi vì nó không muốn chủ nhân phải lo lắng, càng không muốn chủ nhân buồn phiền vì chuyện này, để chú chó cảm thấy thoải mái hơn trong những ngày cuối đời. Bác sĩ chỉ có thể giúp nó giảm đau mỗi ngày. Ông cụ nói, nếu mà có thể cùng nó chịu khổ, thì trong lòng ông bà có thể sẽ thoải mái hơn một chút. Ông cụ đưa nó ra ngoài, hy vọng được ở bên Sandy nhiều hơn trong những ngày còn lại. Theo lời khuyên của bác sĩ, hai ông bà cuối cùng đã đưa ra một quyết định táo bạo. Quyết định hiến tặng giác mạc của Sandy cho những chú chó mù. Sau đó, bác sĩ nghiêm túc sàng lọc đối tượng phù hợp với giác mạc, nhưng hầu hết đều không phù hợp với nó. Sau nhiều lần sàng lọc kỹ lưỡng, có một chú chó mù hoàn toàn phù hợp với giác mạc của Sandy, và phía bên này, tình trạng của Sandy ngày càng tệ. Hai ông bà ngày đêm túc trực cạnh giường nó. Mặc dù nó đã không còn sức đứng dậy, nhưng nó vẫn cố gắng hết sức để đáp lại chủ nhân. Mặc dù được hai ông bà chăm sóc cẩn thận mỗi ngày, chú chó vẫn không thể uống được nước. Bà cụ nắm chân nó, không nỡ rời xa. Đột nhiên chú chó cố gắng hết sức, muốn đứng lên, nó muốn về nhà. Có lẽ nó không muốn rời xa chủ nhân, cũng có thể nó không muốn cứ thế rời xa thế gian này. Nó muốn tìm một nơi cách xa chủ nhân, không muốn thấy chủ nhân buồn bã. Sau vài lần loay hoay, nó liền yên tĩnh lại. Ông cụ cúi đầu trước mặt Sandy và lắng nghe những suy nghĩ cuối cùng của nó. Lúc này ông cụ nhịn không được rơi nước mắt lã chã. Bà cụ cũng ở một bên nhịn không được lau nước mắt. Chú chó dường như đang nói xin chủ nhân đừng đến, kiếp sau con vẫn muốn làm thú cưng của hai người. Nhịp tim của nó dần dần trở nên yếu ớt. Chú chó lặng lẽ nhắm mắt lại. Nó đã đi đến một thế giới khác, mặc dù nó không bao giờ có thể trở về nhà nữa. Nhưng nó không hối tiếc, bởi vì nó yêu ông bà của nó. Cuộc đời ngắn ngủi của Sandy đã để lại quá nhiều kỷ niệm đẹp cho chủ nhân. Nó mãi mãi sống trong trái tim của ông bà. Hôm đó, một chị gái đưa chó đến bệnh viện. Chú chó này sẽ được nhận giác mạc của Sandy. Giác mạc của Sandy sẽ khiến chú chó này có thể nhìn thấy ánh sáng. Nó được bác sĩ đưa vào phòng mổ. Sau nhiều giờ phẫu thuật, bác sĩ nói phẫu thuật rất thành công. Chị gái cũng lộ ra nụ cười vui vẻ. Chú chó vừa phẫu thuật xong, để tránh tổn thương mắt, bác sĩ đã đeo kính bảo hộ cho nó. Ngay sau đó, giác mạc còn lại của Sandy cũng tìm thấy một con chó phù hợp với nó. Dù Sandy đã ra đi, nhưng nó đã ở lại thế gian theo một cách khác. Mong nó sẽ sống hạnh phúc ở thế giới bên kia. Có lẽ sẽ không có sự tra tấn của bệnh tật. 10 năm làm bạn với chú chó, Sandy không đơn thuần là một con chó nữa, mà còn là một đứa con ngoan của ông bà, cũng là gia đình của ông bà. Chúc chú chó Sandy lên đường, cầu cho mỗi chú chó đều khỏe mạnh và sống lâu.